Đây là hộp Legendary Deck 2. Vâng, không bị sai được. Đây hộp Legendary Deck 2. Bóng cũng khó mở thế nhỉ. Đây chắc đây. Chia với em cái. Wow. Chia với em đấy. Tắt game đi. Tôi muốn cảm giác wow. Holy shit. Unbelievable. Đây, Megatin. Nhầm không Megatin. Legendary Deck 2. Cùng với đó điều khiển mãi 3 bộ Slee. What the fuck. Ok. Ui. Mình không biết đây là bộ Slee gì nữa, nhưng mà Slee mỏng hay sao ấy. Đây là Slee mỏng. Mình tưởng là Slee 5. Ui. Các bạn, đây hàng Nhật đây 50 bộ Slee. Vãi trưởng, mình nhất định đây con này mình không biết là con nào, nhưng mà đây chắc chắn đây Android Silver Dragon và Blue Eye Wyvern, đây là Damasan gửi thấy đem ở. Và đến bắt đầu với chủ đề lên đây khai mình đã run hết tay, mình đi rửa xà phòng Lifebuoy các bạn ạ. Bật to tiếng lên nhá.